Nước Việt Nam thực sự độc lập từ khi nào? Ai là người mang đến sự độc lập ấy? Bạn có thể nghĩ ngay đến Hồ Chí Minh. Đáp án ấy không sai, nhưng không hoàn toàn đúng. Hồ Chí Minh không phải là người duy nhất vận động cho sự độc lập của Việt Nam. Lực lượng của Hồ Chí Minh cũng không phải là nhóm duy nhất chống chế độ thuộc địa. Tại miền Nam, có một nhóm nhân sĩ đã vận động cho sự độc lập của Việt Nam bằng con đường ôn hòa hơn và không sử dụng sinh mạng của người dân. Đây cũng là nhóm người hiếm hoi ở miền Nam đã đưa ra con đường phát triển Việt Nam hậu thuộc địa. Con đường ấy không phải là chủ nghĩa cộng sản, mà cũng không phải là chủ nghĩa tư bản. Người đứng đầu nhóm này là Ngô Đình Diệm. Từ một quan chức đứng đầu một bộ, Ngô Đình Diệm đã nắm quyền lực như thế nào? Có phải người Mỹ đã đưa ông lên nắm quyền? Video này thuộc dự án 1975, một nỗ lực của Luật Khoa nhân kỷ niệm 50 năm kết thúc chiến tranh nhằm kể lại những câu chuyện của một giai đoạn đầy biến động trong lịch sử Việt Nam. Dự án bao gồm các bài viết tái hiện bối cảnh năm 1975, loạt phân tích chuyên sâu về Việt Nam Cộng Hòa, cùng những video lý giải các câu hỏi còn nhiều tranh cãi xoay quanh chủ đề này. Trong bối cảnh một phần lịch sử vẫn còn bị che mờ, chúng tôi tin rằng việc ghi chép và nghiên cứu một cách độc lập là điều cần thiết để sự thật được soi dọi từ nhiều góc nhìn khác nhau. Nếu bạn cũng tin vào điều đó, hãy theo dõi và ủng hộ dự án 1975. Sự đồng hành của bạn sẽ góp phần hình thành một cộng đồng những người cùng nhau làm sáng tỏ quá khứ. Cuối năm 1946, sau khi Hồ Chí Minh kêu gọi toàn quốc kháng chiến, Việt Nam lâm vào tình trạng hỗn loạn kéo dài. Một bài báo năm 1949 nói Sài Gòn bị đánh bom liên tục, nếu không có quân đội hộ tống thì khi bước chân đến vùng ven các thành phố sẽ bị phục kích. Một số tàu hỏa bị tấn công, 10 người bị giết chết, 60 người bị Việt Minh bắt cóc. Một số giáo phận như Bùi Chu, Phát Diệm phải tự thành lập quân đội để bảo vệ giáo dân khỏi Việt Minh. Vào lúc này, phe theo chủ nghĩa dân tộc ngày càng bất mãn với chính quyền Bảo Đại do sự thiếu quyết liệt trong việc giành độc lập hoàn toàn cho Việt Nam. Ngô Đình Diệm là một người nổi bật của nhóm này. Một bài báo cho biết Ngô Đình Diệm là lãnh đạo chống cộng thực sự ở Việt Nam. Ông theo đạo Công giáo và được Pháp đào tạo bài bản về quản trị chính quyền. Tháng 6 năm 1949, Ngô Đình Diệm đã viết một bài diễn văn thể hiện tầm nhìn chính trị mà sau này sẽ trở thành đường hướng phát triển chế độ Việt Nam Cộng Hòa đệ nhất. Cần ý thức rằng cuộc đấu tranh hiện nay không chỉ là cuộc đấu tranh giành độc lập chính trị của Tổ quốc, mà còn là cuộc cách mạng xã hội nhằm khôi phục nền độc lập đối với nông dân và công nhân Việt Nam, để mỗi người dân Việt Nam có đủ phương tiện sinh hoạt xứng đáng với phẩm giá của một con người thực sự tự do. Tôi chủ trương cải cách xã hội một cách sâu rộng và táo bạo, với điều kiện nhân phẩm của con người luôn được tôn trọng và có thể tự do phát triển. Năm 1949, Bảo Đại trở thành quốc trưởng và thành lập quốc gia Việt Nam. Tin đồn lan nhanh rằng Ngô Đình Diệm sẽ trở thành thủ tướng dưới quyền Bảo Đại. Tuy nhiên, Bảo Đại đã không chọn Ngô Đình Diệm, có lẽ vì quan điểm chống chế độ thuộc địa của ông. Một bài báo vào tháng 7 năm 1949 cho biết Ngô Đình Diệm, đại diện cho 2 triệu tín đồ Công giáo tại Việt Nam, công khai không ủng hộ Bảo Đại, trừ khi có sự cam kết rõ ràng hơn về sự độc lập cho Việt Nam. Vào lúc này, phe theo chủ nghĩa dân tộc chưa đủ mạnh để gây áp lực với Bảo Đại và Pháp. Ngô Đình Diệm phải lùi lại một bước để chuẩn bị cho kế hoạch nắm quyền của mình, với sự trợ giúp đáng kể từ những người anh em ruột. Năm 1950, giám mục giáo phận Vĩnh Long Ngô Đình Thục sang Mỹ rồi đến Vatican. Một trong những người đi cùng ông là em trai Ngô Đình Diệm. Ngô Đình Thục nói với báo chí rằng tình trạng tồi tệ ở Đông Dương do chiến tranh sẽ được cải thiện nếu Pháp trao trả độc lập cho Việt Nam. Năm 1951, Ngô Đình Thục khẳng định người dân Việt Nam chưa bao giờ chấp nhận đất nước nằm trong khối Liên hiệp Pháp, vì khối Liên hiệp Pháp cũng là một dạng thuộc địa. Giám mục Thục cho rằng lựa chọn sát cánh với Hồ Chí Minh để chống Pháp đồng nghĩa với việc đẩy đất nước vào chế độ cộng sản. Do vậy, người Công giáo và phần lớn người dân Việt Nam sẽ chọn một con đường trung gian. Con đường trung gian này chính là kế hoạch mà anh em nhà họ Ngô cho là khả thi nhất đối với Việt Nam. Con đường này sẽ được Ngô Đình Nhu, một người em trai khác của Ngô Đình Diệm, hiện thực hóa. Trong lúc Ngô Đình Diệm vận động ở hải ngoại, ở trong nước, Ngô Đình Nhu bắt đầu thuyết phục các lãnh đạo thuộc các phe nhóm khác nhau về con đường chính trị của Việt Nam.
Theo đó, Nhu thuyết phục rằng con đường chính trị của Việt Nam là con đường theo chủ nghĩa nhân vị mà ông đã tiếp xúc khi còn ở Pháp. Đó là con đường trung gian giữa chủ nghĩa cộng sản và chủ nghĩa tư bản. Tư tưởng nhân vị đã được đưa vào hiến pháp năm 1956 của Việt Nam Cộng Hòa đệ nhất. Tin tưởng ở giá trị siêu việt của con người mà sự phát triển tự do, điều hòa và đầy đủ trong cương vị cá nhân cũng như trong đời sống tập thể phải là mục đích của mọi hoạt động quốc gia. Sau này, Ngô Đình Nhu nói rõ hơn về tư tưởng nhân vị trong vai trò chính phủ. Chính phủ phải giải phóng người dân khỏi sự ràng buộc của chế độ cổ xưa và truyền cho họ một tinh thần cách mạng. Nếu không có sự giải phóng cá nhân và tập thể đủ để xây dựng một xã hội công nghiệp, Nam Việt Nam sẽ vẫn là một bệnh nhân mắc bệnh nan y, sống sót nhờ vào những giọt viện trợ nước ngoài. Từ đầu năm 1950, Ngô Đình Nhu đã bắt đầu tổ chức một đảng chính trị, bí mật kết nạp thành viên. Nhu tiếp tục truyền đạt rộng rãi về chủ nghĩa nhân vị và gia tăng sự ảnh hưởng chính trị. Trong thời gian này, ông liên kết với các lãnh đạo khác, ví dụ như Trần Quốc Bửu, một nhà lãnh đạo nghiệp đoàn nổi bật của miền Nam. Tại miền Trung, Ngô Đình Cẩn, em trai của Ngô Đình Diệm, từng bước thâu tóm sự ủng hộ dành cho anh trai của mình trong khu vực này. Năm 1953, Ngô Đình Nhu đã đứng đầu một nhóm các nhà lãnh đạo chống cộng theo chủ nghĩa dân tộc. Nhóm này đã bày tỏ sự thất vọng khi chính quyền Bảo Đại không thành lập một tổ chức chính trị cho đất nước. Họ thông báo sẽ thực hiện một phong trào dân tộc quyết liệt. Vào ngày 6 tháng 9 năm 1953, nhóm của Ngô Đình Nhu đã tổ chức đại hội đoàn kết, thu hút 55 lãnh đạo từ các đảng phái, giáo phái và quân đội. Ngô Đình Nhu cho biết đại hội này đã đồng ý thành lập một tổ chức chính trị mang tên Phong trào Đại đoàn kết và Hòa bình. Trong khi đó, theo nhà nghiên cứu Edward Miller, thời gian đầu ở Mỹ, nỗ lực của Ngô Đình Diệm chỉ dừng lại ở mức giới thiệu ông và con đường chính trị mà anh em nhà họ Ngô theo đuổi đến một số chính trị gia. Chính quyền Mỹ lúc này không mấy ấn tượng với Ngô Đình Diệm, một phần vì Mỹ vẫn đang viện trợ cho Pháp chống Cộng sản ở Việt Nam. Từ năm 1951, Ngô Đình Diệm vào làm việc ở Đại học Michigan nhờ sự giới thiệu của một giáo sư thân thiết. Trong 2 năm tiếp theo, ông đã tạo dựng được một số mối quan hệ quan trọng như quen biết với hai thượng nghị sĩ Mike Mansfield và John Kennedy. Cộng với sự giúp sức của anh em trai trong nước và tình hình chiến tranh Đông Dương căng thẳng, cũng như sự điều hành kém cỏi của Bảo Đại khi không thể thành lập quốc hội, Ngô Đình Diệm ngày càng trở thành ứng cử viên sáng giá. Tháng 2 năm 1953, trong một hội nghị tại Đại học Michigan, Ngô Đình Diệm cho rằng vấn đề hệ trọng nhất của Việt Nam lúc này không phải quân sự mà là chính trị. Ông khẳng định chiến tranh Đông Dương không phải là cuộc chiến giữa Pháp và Cộng sản, mà là cuộc chiến giữa Pháp và những người theo chủ nghĩa dân tộc muốn giành lại sự độc lập. Ông nói chỉ có 2% lực lượng của Hồ Chí Minh là Cộng sản, phần còn lại là những người chiến đấu cho nền độc lập. Ngô Đình Diệm cho rằng hầu hết người dân Việt Nam không muốn chủ nghĩa cộng sản, họ sẵn sàng ủng hộ một chính phủ dân chủ mang đến sự độc lập hoàn toàn cho đất nước. Ngô Đình Diệm cũng nói Mỹ là nước được người Việt Nam tin tưởng nhất vì nước này chưa bao giờ đi thuộc địa nước khác và Mỹ có thể viện trợ kỹ thuật, kinh tế và bảo vệ an ninh nhằm chống cộng sản và chế độ thuộc địa ở Đông Nam Á. Ông kêu gọi Mỹ và Liên Hiệp Quốc nên can thiệp để kết thúc chiến tranh Đông Dương, đồng thời ủng hộ một chính trị gia quyết liệt để thành lập một chính phủ độc lập. Vị chính trị gia quyết liệt ấy không ai khác là Ngô Đình Diệm. Các chuyên gia khoa học chính trị của Đại học Michigan gọi Ngô Đình Diệm là nhà lãnh đạo chính trị chống cộng quan trọng nhất ở Đông Dương. Vào tháng 12 năm 1953, Thủ tướng Nguyễn Văn Tâm từ chức do bất đồng với Bảo Đại về việc cải tổ nội các chính phủ. Nguyễn Văn Tâm cho rằng Bảo Đại không cho phép ông đưa các nhà dân tộc chủ nghĩa vào chính phủ. Sau khi Nguyễn Văn Tâm từ chức, Bảo Đại đưa hoàng thân Nguyễn Phúc Bửu Lộc từ Pháp trở về Việt Nam thành lập chính phủ mới vào tháng 1 năm 1954. Thủ tướng Bửu Lộc tuyên bố rằng sẽ tổ chức bầu cử quốc hội trong thời gian ngắn nhất có thể. Đầu tháng 3, Bửu Lộc bắt đầu đàm phán với Pháp về việc độc lập hoàn toàn của Việt Nam. Đến tháng 4, Thủ tướng Bửu Lộc tuyên bố sẽ chiến đấu chống Cộng sản đến cùng. Ông cảm kích sự hỗ trợ quân sự của Hoa Kỳ tại Việt Nam. Bửu Lộc gọi việc chống Cộng sản ở Việt Nam là cuộc chiến chống lại một trong những nỗ lực hình thành quốc tế Cộng sản. Vào ngày 5 tháng 6 năm 1954, Bửu Lộc và Thủ tướng Pháp Joseph Lanier đã ký thỏa thuận trao trả độc lập hoàn toàn cho Việt Nam.
Tuy nhiên, đến ngày 16 tháng 6, Thủ tướng Bửu Lộc tuyên bố từ chức, để lại một Việt Nam không có chính phủ. Thông báo chính thức nói Bửu Lộc từ chức do cảm thấy ông đã hoàn thành nhiệm vụ mà Bảo Đại giao phó. Một báo cáo khác cho rằng Bửu Lộc từ chức vì Bảo Đại không ủng hộ cải cách chống tham nhũng của ông. Dưới sức ép của các lãnh đạo theo chủ nghĩa dân tộc và Pháp phải ngồi vào bàn đàm phán đình chiến với Bắc Việt, Bảo Đại không còn lựa chọn nào khác ngoài việc bổ nhiệm Ngô Đình Diệm đứng đầu chính phủ. Bảo Đại cho rằng Ngô Đình Diệm là người thích hợp nhất vì ông có thể hợp tác với các nhà lãnh đạo theo chủ nghĩa dân tộc được người Mỹ biết đến và có tinh thần chống cộng sản quyết liệt. Ngày 25 tháng 6 năm 1954, Ngô Đình Diệm từ Pháp trở về Sài Gòn, tiếp quản chức thủ tướng của quốc gia Việt Nam, toàn quyền lãnh đạo chính phủ, quân đội và kinh tế. Các tờ báo Sài Gòn đồng loạt hoan nghênh tân thủ tướng. Nhật báo Dân Ta chờ đợi một cuộc cách mạng cải cách chính trị, kinh tế, xã hội. Tờ Tiếng Đời kỳ vọng Ngô Đình Diệm mang lại một thể chế dân chủ. Tờ Ánh Sáng gọi Ngô Đình Diệm là lá bài cuối cùng. Năm 2004, nghiên cứu của Edward Miller cho biết các sử gia vẫn chưa tìm ra tài liệu nào cho thấy Mỹ tiếp tay trong việc đưa Ngô Đình Diệm lên nắm quyền. Cảm ơn bạn đã xem video. Nếu bạn thấy dự án có ý nghĩa, bạn có thể đồng hành cùng chúng tôi bằng cách ủng hộ Quỹ Nghiên cứu Việt Nam Cộng Hòa, một quỹ độc lập được gây dựng từ chính các khoản đóng góp của quý độc giả trong nhiều năm qua. Nhờ đó, chúng tôi có thể chi trả nhuận bút, hỗ trợ sản xuất và tiếp tục tư liệu hóa những câu chuyện chưa bao giờ được kể. Xin chào và hẹn gặp lại.